Anh em đang tìm một chiếc flycam giá rẻ, dễ bay, quay ổn để tập chơi thì đây. E88 Pro là con rất đáng thử. Thiết kế gập gọn, bỏ ba lô mang đi cực tiện. Trọng lượng nhẹ, người mới cầm là bay được liền. Không cần kỹ thuật cao. Camera của E88 Pro cho hình ảnh khá ổn trong tầm giá. Quay phong cảnh, nhà cửa, du lịch đều ok. Bay cao, bay xa vừa phải. Có giữ độ cao giúp máy ổn định hơn khi quay. Pin bay được khoảng 10-15 phút. Đủ để quay vài cảnh đẹp. Điều khiển bằng tay. Cầm hoặc kết nối điện thoại. Xem hình ảnh trực tiếp rất tiện, quan trọng nhất là giá mềm. Phù hợp anh em mới tập chơi flycam. Mua trải nghiệm hoặc làm quà tặng. Anh em nào đang cần một chiếc flycam ngon, bổ dễ chơi thì bấm vào giỏ hàng bên dưới xem giá và ưu đãi nha.